Xin chào các bạn. Hôm nay tôi sẽ giới thiệu với các bạn cách may một cái mũ từ một cái áo dệt kim cũ. Các bạn sẽ rất ngạc nhiên vì sao nó lại dễ đến như thế. Trước hết, bạn hãy cắt ra một phần có kích thước khoảng 40 x 25 cm. Sau đó bạn may theo cạnh 40 cm. Bạn để lại một khoảng trống dài 5 cm không may. Kinh nghiệm của tôi khi may trên vải len là tôi thường may trên giấy, sau đó xé giấy thừa ra thì đường may nó sẽ không bị co giãn. Đây là cái lỗ thủng tôi để lại. Tiếp theo bạn hãy gấp chéo vải như tôi đang làm. Phần này các bạn hãy chú ý, lớp vải ngoài thì được xếp với lớp vải ngoài, lớp vải bên trong thì được xếp với lớp vải bên trong. Sau đó các bạn cài ghim cho dễ dàng may hơn. Tôi rất chú ý đến việc cài ghim trước khi may, bởi vì giúp đường may không bị biến dạng. Thỉnh thoảng tôi lười biếng là cũng nhận hậu quả ngay. Đó là kết thúc đường may thì vải trên thường thừa 2 đến 3 cm so với vải dưới. Vải thun và vải len co giãn rất là nhiều, nên là khi may tôi phải vừa may vừa lấy tay để đẩy vải trên để giúp đường may không bị biến dạng. Tôi phải đẩy rất nhanh thì nó mới kịp. Đấy, các bạn nhìn xem, sau khi may xong mà đường may nó vẫn bị rão ra so với cả thông thường. Bây giờ các bạn lộn phải. Với lỗ thủng này thì các bạn có thể khâu tay. Các bạn có thể search trên YouTube, có rất nhiều cái kỹ thuật khâu tay giấu chỉ mà không nhìn thấy đường chỉ. Ở cái phía có đường may khâu tay thì các bạn hãy cho vào bên trong. Đấy, các bạn nhìn xem, sau khi mà lộn phải thì mũ nó sẽ uốn thành những cái nếp hoa rất là đẹp. Các bạn hãy sắp xếp nó thành những cái thớ vải đều nhau thì hoa nó sẽ đẹp hơn. Thời gian để hoàn thiện cái mũ này chỉ khoảng 10 phút. Vậy thì từ nay các bạn có thể lôi hết những áo len cũ của gia đình và may cho mỗi thành viên gia đình một cái mũ. Một điều rất thú vị các bạn xem nhé. Cái mũ này nó có thể là một cái khăn giữ ấm cổ rất thuận tiện. Đó, tôi sẽ lộn cái bên trong ra. Rồi, nó chính là một cái khăn luôn. Khi nào các bạn viêm họng là hãy biến nó thành một cái khăn quàng cổ. Cảm ơn các bạn đã đón xem. Nhớ nhấn nút like và nút đăng ký để xem những video mới nhất nhé.